phim truyền hình mới của Thành Nghị và La Vân Hy có cạnh tranh nhau không? Thị trường phim truyền hình đang phát triển song song, vì vậy hãy tránh gây bất hòa giữa người hâm mộ. Hai bộ phim truyền hình mới của Thành Nghị và La Vân Hy, Hồ Linh Market, Quyền Vương và Thủy Long Ca, có thể loại tương đồng nhưng không cạnh tranh. Việc phát sóng xen kẽ trên các nền tảng khác nhau sẽ thúc đẩy mối quan hệ cùng có lợi, cùng nhau thúc đẩy thị trường phim truyền hình võ thuật kỳ ảo. Khán giả rất thích xem những bộ phim hay được phát sóng liên tục, và chỉ những kẻ xấu mới tìm cách phá vỡ hệ sinh thái lành mạnh này. Thế giới phim truyền hình Trung Quốc rộng lớn đòi hỏi sự hợp tác chứ không phải xung đột lẫn nhau. Vào ngày 8 tháng 10, một chủ đề tìm kiếm thịnh hành đáng được thảo luận là phim truyền hình mới của Thành Nghị và La Vân Hy cạnh tranh nhau. Thứ nhất, xét đến việc cả hai bộ phim mới của Thành Nghị và La Vân Hy đều chưa được xác nhận ngày phát sóng, việc hiểu họ là đối thủ cạnh tranh là rất không chính xác. Thứ hai, ngay cả khi hai bộ phim mới của hai diễn viên trẻ hàng đầu này ra mắt cùng một khung thời gian, chúng cũng không nhất thiết phải cạnh tranh nhau. Thay vào đó, chúng nên được xem như một nỗ lực chung để thúc đẩy sự thịnh vượng của thị trường phim truyền hình Trung Quốc. Trước tiên, hãy cùng xem xét những bộ phim sắp ra mắt có sự tham gia của hai diễn viên trẻ tài năng này. Bộ phim sắp ra mắt của Cheng Yi, Fox Spirit Matchmaker, Royal Power hiện đang được lên lịch phát sóng trên Iki, nhưng ngày phát sóng vẫn chưa được xác nhận. Bộ phim sắp ra mắt của Luo Yunxi, Water Dragon Song cũng được lên lịch phát sóng trên Mango TV, nhưng ngày phát sóng vẫn chưa được công bố. Cả hai tác phẩm đều có cùng chủ đề kỳ ảo và có yếu tố võ thuật hành động. Điều này có thể đã khiến một số cư dân mạng so sánh hai bộ phim. Tuy nhiên, khả năng hai bộ phim cùng ra mắt trong cùng một khung thời gian là bao nhiêu? 5 năm trước, khả năng hai bộ phim tương tự trên các nền tảng khác nhau phát sóng trong cùng một khung thời gian là rất cao. Không chỉ mỗi nền tảng đều tự tin mà quảng cáo cũng sẽ ủng hộ quyết định này. Nói cách khác, 5 năm trước, có rất nhiều nhà quảng cáo sẵn sàng đầu tư vào thị trường phim truyền hình, và ở mức độ này, họ đã ủng hộ ý tưởng phát sóng hai bộ phim tương tự trong cùng một khung thời gian. Tuy nhiên, hiện nay, số lượng nhà quảng cáo và quy mô quảng cáo không ủng hộ cách tiếp cận này. Đối với Iki và Mango TV, khả năng cạnh tranh giữa Fox Spirit Matchmaker, Royal Power và Water Dragon Song rõ ràng là không tồn tại. Nhiều khả năng, hai nền tảng này sẽ áp dụng lịch phát hành xen kẽ. Ví dụ, một phim sẽ phát sóng trước, sau đó mới đến phim kia. Hơn nữa, bất kể phim nào phát sóng trước, cả hai đều phát triển mạnh mẽ, chứ không phải theo kiểu một hoặc không. Tại sao lại như vậy? Điều này cần được xem xét từ hai góc độ. Góc độ thứ nhất là từ góc độ thương mại. Đối với quảng cáo, bất kể phim nào phát sóng trước, phim đầu tiên đều mang lại những hiểu biết sâu sắc về thị trường. Nếu hiệu quả tốt, đặc biệt là với lượng người xem cao và mức độ thảo luận trực tuyến cao, quảng cáo sẽ làm tăng chi phí quảng cáo. Hơn nữa, mức chi tiêu tăng này sẽ kéo dài từ phim đầu tiên sang phim thứ hai. Đối với quảng cáo, vì khán giả trẻ thích phim giả tưởng, võ thuật và lãng mạn, tại sao không đầu tư vào cả hai? Góc độ thứ hai là từ góc độ khán giả trung bình. Đối với khán giả trung bình, dù Royal Power hay Water Dragon Song có thành công vang dội hay không, nó đều sẽ khơi dậy sự hứng thú với thể loại này. Ví dụ, nếu ai đó xem Royal Power trước và thấy cốt truyện kỳ ảo, võ thuật và lãng mạn thực sự cuốn hút, họ có thể sẽ theo dõi Water Dragon Song tiếp theo vì cả hai đều cùng thể loại. Khán giả khao khát sự liền mạch giữa những bộ phim cùng thể loại hấp dẫn. Vì vậy, tôi cho rằng hai bộ phim này là một ví dụ điển hình về mối quan hệ hợp tác cùng có lợi. Cái gọi là tâm lý cạnh tranh vẫn là một khái niệm rất cơ bản. Các nền tảng, công ty sản xuất và thậm chí cả các ngôi sao của cả hai bộ phim đã từ lâu từ bỏ tư duy cạnh tranh này và chấp nhận một mối quan hệ hợp tác cùng có lợi. Các nền tảng, công ty sản xuất và các ngôi sao hy vọng rằng cả hai bộ phim sẽ thành công, từ đó nâng cao kỳ vọng của thị trường đối với thể loại này và tạo ra lợi nhuận cao hơn. Khán giả cũng rất vui mừng khi thấy điều này xảy ra. Ai mà không vui mừng khi thấy điều này xảy ra chứ? Có lẽ chỉ có người hâm mộ bên thứ ba. Sau khi cụm từ tìm kiếm thịnh hành, trận chiến phim mới của Trình Di và La Vân Hy, cả người hâm mộ Trình Di và La Vân Hy đều cho rằng xuân đến khi trăm hoa đua nở. Người hâm mộ cả hai phía đều tỉnh táo nhất, bày tỏ sự quyết tâm theo dõi và ủng hộ cả hai bộ phim. Đây là một thái độ tích cực và lành mạnh của người hâm mộ. Nếu cả hai bộ phim đều có chất lượng cao, chúng có khả năng tạo nên cú hit ngay từ khi ra mắt, rõ ràng là một trường hợp anh em cùng chung tay chinh phục thế giới.
Một số fan thứ ba đang tạo ra xung đột này, hy vọng tạo ra một cuộc khẩu chiến giữa người hâm mộ Trình Di và La Vân Hy, từ đó làm mất uy tín của cả hai bộ phim. Cách tiếp cận này cực kỳ ác ý, sự phát triển lành mạnh của thị trường phim truyền hình Trung Quốc không thể dính líu đến những âm mưu và thủ đoạn như vậy. Thị trường phim truyền hình sẽ không phải là nơi một người được ăn, những người còn lại phải chịu đói. Ngược lại, mọi người đều có lợi cho nhau và không nên có chỗ cho việc đâm sau lưng nhau. Hiện tại, lượng phát sóng hiệu quả hàng ngày của phim truyền hình là hơn 300 triệu lượt xem. Trên thực tế, khi anh em cùng nhau chinh phục thiên hạ, thay vì âm mưu chống đối lẫn nhau, thị trường phim truyền hình Trung Quốc có thể đạt lượng người xem hàng ngày vượt quá 400 triệu, thậm chí 500 triệu. Một số fan thứ ba nên hiểu rằng thị trường rất rộng lớn, không cần phải chỉ tập trung vào một lượng nhỏ thức ăn cho chó. Với ngày càng nhiều diễn viên trẻ tài năng dấn thân vào lĩnh vực phim truyền hình, thị trường phim truyền hình là một đại dương bao la, không phải là một đại dương nhỏ bé. Do đó, quan điểm của tôi là vì hai bộ phim vẫn chưa xác nhận ngày phát sóng nên không cần phải kích động sự cạnh tranh, ngay cả khi họ cùng phát sóng, họ vẫn là anh em cùng nhau chinh phục thiên hạ. Hai cảnh quay được yêu thích nhất của Thành Nghị đã bị cắt và công sức của anh ấy đã bị lãng quên. Người hâm mộ đang kêu gọi chỉnh sửa lại để khôi phục lại vẻ đẹp rực rỡ của nam diễn viên. Thành Nghị đã làm việc rất chăm chỉ trên phim trường, máu bắn tung tóe khắp đồng tử, nhưng anh ấy vẫn từ chối cắt, vậy mà hai cảnh quay được yêu thích nhất của anh ấy lại bị phá hỏng. Khán giả chỉ thấy đôi mắt đỏ hoe mà không hề nhận ra anh ấy thực sự đang lao vào chiến trường với thương tích. Họ cảm nhận được sự yếu đuối đột ngột của nhân vật nhưng lại bỏ lỡ màn kịch anh hùng dẫn đến kiệt sức. Khi diễn xuất nhập vai gặp phải thời đại biên tập tốc độ cao, công sức của nam diễn viên trở thành một sự hy sinh vô hình. Tự nhiên tôi thấy tội nghiệp cho Thành Nghị, hai cảnh yêu thích của anh ấy đã bị cắt. Gia đình ơi, ai hiểu được điều này? Tôi đang mải mê xem Đi đến núi và biển, nhưng rồi tôi xem được một cuộc phỏng vấn hậu trường khiến tôi bật cười. Chính Thành Nghị nói hai cảnh yêu thích của anh ấy đã bị cắt sao? Liệu đây có phải là một nỗ lực để khiến những khán giả bị ám ảnh bởi chi tiết phát điên không? Nam diễn viên đã làm việc rất chăm chỉ trên phim trường, máu bắn tung tóe khắp đồng tử và vẫn từ chối cắt. Vậy mà giờ đây thậm chí còn không có một cảnh quay đầy đủ nào của họ được phát sóng. Liệu đây có phải là một đột phá trong khâu biên tập hậu kỳ hay là một sự xóa bỏ tàn nhẫn công sức của các diễn viên? Hôm nay, hãy cùng khám phá lý do tại sao hai cảnh bị xóa của Thành Nghị lại khiến người hâm mộ đau lòng đến vậy. Sự chân thực của đôi mắt đẫm máu đã trở thành một sự hy sinh vô hình. Hãy bắt đầu với cảnh đầu tiên, cảnh họ hộ tống Ngô lão phu nhân. Đây được cho là một cảnh hành động cực kỳ căng thẳng và Thành Nghị vào vai Tiểu Thu Thủy đã vô tình bị máu thật bắn vào mắt trong lúc hỗn chiến. Lúc đó, một người bình thường sẽ hét lên đau đớn và yêu cầu cắt. Nhưng Thành Nghị thì sao? Đạo diễn không thể chịu đựng được nữa và yêu cầu cắt. Nhưng ông ấy xua tay, không sao, cứ quay tiếp đi. Tại sao? Bởi vì ông ấy cảm thấy rằng trong tình huống sống còn đó, máu trong mắt nhân vật là phản ứng chân thực nhất và việc cắt chỉ làm hỏng trải nghiệm nhập vai và căng thẳng. Cảnh quay này thực sự là hiện thân của cụm từ diễn xuất nhập vai. Hãy tưởng tượng xem, cảm giác sẽ thế nào nếu mắt bạn bị máu làm mờ mắt, gay xè, bản năng muốn dụi mắt, nhưng trên chiến trường, bạn không có thời gian để xử lý những điều này. Thành Nghị đã chọn sử dụng nỗi đau thể xác thực sự để phù hợp với trạng thái tâm lý của nhân vật. Màn trình diễn, tự hành hạ này thực sự mới mẻ trong làng giải trí Trung Quốc. Nhưng kết quả là gì? Tất cả những gì chúng ta thấy là đôi mắt đỏ hoe và vẻ mặt hơi kỳ lạ. Không ai biết anh ấy thực sự ra trận với thương tích. Giống như việc tỉ mỉ chuẩn bị một bữa tiệc thịnh soạn chỉ để dọn ra một đĩa rau xào và nói với khách, món chính đã có trong nồi rồi. Thật bực mình phải không? Một số cư dân mạng nói đùa, Thành Nghị đang đưa diễn xuất phương pháp lên đến cực điểm, nhưng tiếc là khán giả chỉ thấy diễn xuất bề nổi. Thậm chí có người còn nói, thật phí máu, đáng lẽ tôi nên nhờ đạo diễn lau đi, ít nhất là để cảnh quay được rõ ràng. Nhưng tôi nghĩ điều này phản ánh chính xác sự chuyên nghiệp của Thành Nghị với tư cách là một diễn viên. Anh ấy theo đuổi tính chân thực của nhân vật chứ không phải hình ảnh hoàn hảo trước ống kính. Sự hy sinh này cần được nhìn nhận. Cảnh nghệ thuật yêu thích của tôi bất ngờ bị cắt thành chế độ tua nhanh. Nếu cảnh đầu tiên là một sự hy sinh vô hình thì cảnh thứ hai là một điểm nhấn bị cắt bỏ. Thành Nghị đã nói rõ trong một cuộc phỏng vấn rằng cảnh anh ấy yêu thích nhất là cảnh anh ấy hộ tống tướng Ngô Kiệt vì nó đặc biệt mang tính nghệ thuật. Lưu ý rằng đây là cảnh yêu thích của nam diễn viên, không phải cảnh được người hâm mộ yêu thích mà là một màn trình diễn mà anh ấy thực sự tán thưởng. Nhưng bộ phim chính diễn ra như thế nào? Chúng ta thấy Tiêu Thu Thủy đánh bại người anh thứ hai, chuyển cảnh mọi người chiến đấu ở Bắc Hoang. Một sự thay đổi khác, Tiêu Thu Thủy xuất hiện cùng tướng Ngô Kiệt. Chuyện gì xảy ra ở giữa? Hoàn toàn không có gì. Đây không phải là một chương trình truyền hình,
mà là một bài thuyết trình PowerPoint để khán giả tự tưởng tượng ra những điểm chính của cốt truyện. Theo những thông tin rò rỉ, cảnh này đáng lẽ phải là điểm nhấn để cứu Ngô Kiệt. Tiêu Thu Thủy đã sử dụng Thiên Thư Thập Ngũ Quyển, khiến cô kiệt sức hoàn toàn và thể lực cũng bị kéo căng đến cực hạn. Đây không chỉ là một màn bùng nổ võ công mà còn là sự chắt lọc cảm xúc và ý chí của các nhân vật. Họ sẵn sàng hy sinh mạng sống vì lợi ích chung của đất nước, thậm chí đến mức kiệt sức. Và trận chiến quyết định sau đó, nơi Tiêu Thu Thủy chỉ có thể ngồi trên lưng ngựa quan sát, lại có một lời giải thích hợp lý. Anh ta không chỉ lười biếng, anh ta thực sự kiệt sức. Nhưng với cảnh quay này, động lực của các nhân vật trở nên vô cùng mong manh. Khán giả tự hỏi, tại sao người hùng này lại đột ngột qua đời? Không có điểm báo trước, cảm giác bi kịch sau đó bị giảm đi đáng kể. Giống như một tiểu thuyết võ hiệp, nơi nhân vật chính miệt mài tu luyện những kỹ năng vô song, chỉ để rồi truyền thẳng đến nhiều năm sau, với sức mạnh hoàn toàn mất đi, khiến người đọc hoang mang. Chuyện gì đã xảy ra giữa chừng? Anh ta bị chó ăn thịt sao? Một số người trong ngành phân tích rằng việc biên tập mạnh tay này có thể là để đáp ứng nhịp độ của thời đại video ngắn, theo đuổi trải nghiệm xem, nhịp độ nhanh, mật độ cao. Vấn đề là, phim truyền hình không phải là một tập hợp các video ngắn, nó cần có phần mở đầu, phần giữa, phần kết và sự tích tụ cảm xúc. Việc cắt bỏ toàn bộ phần cao trào dẫn đến cao trào đồng nghĩa với việc cao trào không còn thực sự là cao trào nữa, mà thay vào đó là cảm giác đột ngột khó hiểu. Công sức của diễn viên so với những cân nhắc hậu kỳ, ai phải trả giá cho những hối tiếc. Đến lúc này, chúng ta phải đối mặt với một thực tế phũ phàng trong ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình. Sự cống hiến của một diễn viên đôi khi không thể sánh bằng một điều chỉnh kỹ thuật đơn giản. Trong hậu kỳ, thái độ của Thành Nghị khá thoải mái, anh nói, không sao cả. Họ, đội ngũ hậu kỳ, hẳn có những cân nhắc riêng của họ. Câu nói này vừa đáng ngưỡng mộ vừa đau lòng. Sự chuyên nghiệp và hào phóng của anh ấy thật đáng ngưỡng mộ, nhưng thật đáng buồn khi sự tôn trọng này dường như không được đáp lại. Chúng ta thường nói, món ngon không bao giờ là quá muộn, nhưng điều đó đồng nghĩa với việc món ăn phải được chuẩn bị trước. Món ăn được chuẩn bị tỉ mỉ của Thành Nghị đã bị vứt bỏ trong quá trình hậu kỳ với lý do cách trình bày không hấp dẫn. Đây không phải là một sự thỏa hiệp về mặt nghệ thuật mà là sự thiếu tôn trọng đối với nguồn gốc của quá trình sáng tạo. Một số cư dân mạng tức giận đáp trả, nếu những cảnh không đáng kể có thể bị cắt bỏ tùy tiện thì làm ơn hãy nói cho khán giả biết điều gì là quan trọng. Liệu có nên phân loại nỗ lực của diễn viên không? Chớ trêu hơn nữa, những cảnh bị cắt này thường là điểm nhấn trong diễn xuất của các diễn viên. Chúng có thể không đủ gay cấn hay thú vị, nhưng chúng chân thực và sâu sắc. Giờ đây, để theo đuổi cái gọi là bí mật giao thông, những nội dung chậm rãi và tỉ mỉ này đang bị cắt giảm trên diện rộng. Nếu tình trạng này tiếp diễn, liệu còn bao nhiêu tác phẩm kinh điển đáng nhớ còn sót lại trong làng giải trí trong nước? Dĩ nhiên, có người nói, dựng phim là về trải nghiệm hình ảnh tổng thể, chúng ta không thể vì tiểu tiết mà đánh mất bức tranh toàn cảnh. Điều này đúng, nhưng làm sao chúng ta định nghĩa nhỏ và lớn? Nếu ngay cả diễn viên cũng coi một cảnh phim là yêu thích của mình thì liệu nó có còn lớn nữa không? Có lẽ gốc rễ của vấn đề không phải là việc có nên cắt bỏ hay không, mà là ai mới là người có quyền quyết định cuối cùng. Chúng ta nên nghe theo ý định ban đầu của tác giả hay chiều theo những điểm nhạy cảm được thị trường định sẵn? Vậy, khi chúng ta bối rối trước sự yếu đuối đột ngột của Tiêu Thu Thủy trên màn ảnh, liệu chúng ta đã bao giờ nghĩ đến màn giải cứu đầy kịch tính mà anh ấy từng trải qua? Khi bàn về diễn xuất ấn tượng của Thành Nghị, liệu chúng ta có nhận ra rằng những khoảnh khắc quyến rũ nhất của anh ấy có thể sẽ mãi mãi tồn tại trên màn ảnh? Tôi đồng cảm với Thành Nghị, không chỉ vì sự cống hiến của anh ấy đã bị lãng quên, mà còn vì sự cống hiến của anh ấy cho mỗi vai diễn đang bị xói mòn bởi ngành công nghiệp giải trí đồ ăn nhanh. Cuối cùng, một câu hỏi, theo anh, một bộ phim truyền hình nên cân bằng giữa tính toàn vẹn và nhịp điệu như thế nào?